Đây là mấy cái thành phẩm bộ kit slime 29 cành mà hôm bữa mình lên clip cho mấy bạn coi nè. Sau khi làm xong mình bỏ vô trong bọc, mình phơi nắng mấy ngày thì nó đã dẻo rồi. Mình chỉ cần làm theo cái hướng dẫn, sau đó bỏ vô bọc cho nó nằm im đó là mình đã có một cái bọc slime để chơi rồi. Bộ kit của mình làm giá vừa rẻ mà vừa đầy đủ tiện nghi để cho mấy bạn có thể làm ra một cục slime thành phẩm. Cái gì cũng có sẵn hết trong bộ kit, chỉ cần đổ ra làm theo hướng dẫn là auto thành công. Mình thì thích để slime ở trong cái bịch này nè, nhìn nó vừa nhiều mà vừa đẹp, lâu lâu ngứa tay đi ngang bóp một cái khỏi cần phải rửa tay nữa. Mấy bạn để lại comment bên dưới cho mình biết loại slime và màu sắc mà mấy bạn thích nhất nha. Khi nào mà mình rảnh á, thì mình sẽ trả lời một trong những comment ngẫu nhiên nhất nè.